Xin chào quý khán thính giả đã đến với kênh Champa Life News, nơi cập nhật tin tức mới nhất trong ngày. Như chúng tôi đã đưa tin, sau khi mở phiên tòa ngày 21 tháng 7, Tòa gia đình và người chưa thành niên Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã hoãn phiên tòa, trả hồ sơ để điều tra bổ sung một số vấn đề trong vụ cháu Vân An 8 tuổi ở Bình Thạnh bị bạo hành đến chết. Đây là vụ án thương tâm, gây rung động dư luận nên không chỉ các luật sư của phía bị hại mà nhiều người mong mỏi cơ quan tố tụng phải điều tra, truy tố và xét xử một cách khách quan, toàn diện, đúng người, đúng tội để răn đe, phòng ngừa chung. Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Võ Quỳnh Trang bị truy tố về tội giết người với 3 tình tiết định khung là giết người dưới 16 tuổi, có tính chất côn đồ và vì động cơ đê hèn, khung hình phạt đến tử hình và tội hành hạ người khác. Cha bé là Nguyễn Kim Trung Thái bị truy tố về tội hành hạ người khác và che giấu tội phạm. Tại phần nhận định của bản cáo trạng các trang 2, 3, 4, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã xác định hành vi Trang đánh đập, hành hạ rất dã man đối với cháu Vân An bằng nhiều hình thức khác nhau trong nhiều ngày, nhiều giờ, dẫn đến cháu bị tử vong. Thái nhiều lần nhìn trực tiếp và chứng kiến Trang đánh cháu Vân An nhưng không can ngăn, mà có lần còn cầm cây đánh đập, hành hạ, la mắng cháu. Cụ thể ngày 10 tháng 12 năm 2021, từ 22 giờ 14 phút đến 2 giờ 16 phút ngày 11 tháng 12 năm 2021, cùng với hành vi Trang đánh đập cháu được xác định tại bản cáo trạng, Thái cũng dùng cây kim loại và roi đánh vào đầu cháu. Đồng thời, Thái đứng bên cạnh chứng kiến và cùng Trang chửi mắng cháu Vân An. Liền đó, ngày 11 tháng 12 năm 2021, từ 8 giờ đến 10 giờ 6 phút, Trang tiếp tục đánh đập, hành hạ cháu Vân An, Thái có mặt, chứng kiến tất cả nhưng không can ngăn mà còn cùng Trang chửi mắng cháu. Ngày 12 tháng 12 năm 2021, từ 16 giờ 27 phút đến 20 giờ 55 phút, Trang tiếp tục đánh và hành hạ cháu Vân An. Thái cầm thanh kim loại có đầu nhựa đứng bên cạnh chứng kiến, không can ngăn mà cùng với Trang chửi mắng cháu. Ngày 22 tháng 12 năm 2021, từ 14 giờ 51 phút đến 18 giờ 06 phút, Trang lại tiếp tục đánh đập, hành hạ cháu rất dã man. Khoảng 15 giờ, Thái xem camera trong phòng ngủ của Vân An thấy Trang đang đánh cháu nên Thái gọi điện thoại kêu Trang đừng đánh nữa rồi cúp máy. Tuy nhiên, Trang vẫn tiếp tục đánh đập và hành hạ cháu liên tục cho đến 18 giờ 6 phút thì cháu Vân An bị bất tỉnh. Như vậy, nếu có chứng cứ xác định sau 15 giờ ngày 22 tháng 12 năm 2021, thời điểm Thái gọi điện thoại cho Trang, Thái vẫn biết Trang tiếp tục đánh đập cháu Vân An dã man mà vẫn không có hành động can ngăn nào thì có cơ sở để khẳng định Thái vẫn để mặc cho Trang đánh và hậu quả cháu bị tử vong đã xảy ra. Phần nhận định của bản cáo trạng đã xác định, trong 5 ngày Trang đánh đập, hành hạ cháu Vân An thì có một ngày Thái trực tiếp cùng Trang đánh cháu, ngày 10 tháng 12 năm 2021, còn những ngày khác 7, 11, 12, 22 tháng 12 năm 2021 Thái chứng kiến việc Trang đánh cháu nhưng không có hành động để can ngăn. Điều này phù hợp với các chứng cứ vật chất được cơ quan điều tra thu thập có trong hồ sơ vụ án, bao gồm các bản ảnh trích xuất từ camera và lời khai của các bị cáo. Vì vậy, đã có đủ cơ sở để xác định phần nhận định của bản cáo trạng nêu trên là có căn cứ pháp luật. Theo khoản 2 điều 10 Bộ luật hình sự 2015 sửa đổi, bổ sung năm 2017 thì, cố ý phạm tội là phạm tội trong những trường hợp sau đây, người phạm tội nhận thức rõ hành vi của mình là nguy hiểm cho xã hội, thấy trước hậu quả của hành vi đó có thể xảy ra, tuy không mong muốn nhưng vẫn có ý thức để mặc cho hậu quả xảy ra. Đồng thời, theo khoản 1, khoản 3, khoản 4 điều 17 Bộ luật hình sự 2015 thì, đồng phạm là trường hợp có 2 người trở lên cố ý cùng thực hiện một tội phạm. Người đồng phạm bao gồm, người tổ chức, người thực hành, người xúi giục, người giúp sức. Người giúp sức là người tạo điều kiện về tinh thần hoặc vật chất cho việc thực hiện tội phạm. Căn cứ vào các quy định trên, có thể thấy Thái đã có dấu hiệu đồng phạm với Trang thực hiện tội giết người với vai trò người giúp sức, hậu quả của tội phạm là cháu Vân An bị tử vong. Bởi lẽ chuỗi hành vi của Thái đã thể hiện Thái cùng thực hiện phạm tội với Trang, là động cơ, động lực thúc đẩy Trang càng đánh bé một cách man dợ, dẫn đến hậu quả nạn nhân tử vong. Hy vọng kết quả điều tra bổ sung sắp tới sẽ giải đáp đầy đủ các vấn đề còn bỏ ngỏ, qua đó đánh giá toàn diện vai trò của Thái trong việc để xảy ra hậu quả tử vong của cháu Vân An, con ruột của bị cáo này. Cần xem xét dấu hiệu đồng phạm tội giết người của Nguyễn Kim Trung Thái khi bị cáo này để mặc cho Nguyễn Võ Quỳnh Trang đánh đập cháu dã man. Tại phần kết luận trang 8 của bản cáo trạng chỉ xác định, trong các ngày 7, 10, 11, 12 tháng 12 năm 2021, Thái chứng kiến Trang nhiều lần đánh dập, hành hạ cháu nhưng Thái không can ngăn, còn tham gia cùng Trang đánh đập, hành hạ cháu.
Nhưng phần kết luận này đã không ghi nhận hành vi Thái để mặc cho Trang đánh cháu Vân An rất dã man, tàn ác trong ngày 22 tháng 12 năm 2021, dẫn đến cháu bị tử vong. Theo kết luận giám định của Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh, có nội dung cơ chế hình thành dấu vết để lại trên tử thi và tuổi của tổn thương thời điểm gây ra tổn thương. Các tổn thương mới xảy ra trong vài giờ trước khi tử vong khoảng 1 giờ đến 6 giờ là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến cái chết của nạn nhân. Các tổn thương cũ xảy ra trước khi tử vong khoảng 2 ngày đến 25 ngày là yếu tố cộng thêm dẫn đến cái chết của nạn nhân. Trong trường hợp cháu Vân An không bị đánh vào ngày 22 tháng 12 năm 2021 thì các tổn thương cũ không gây ra cái chết của nạn nhân. Như vậy, từ kết luận giám định nói trên, liệu phần nhận định của bản cáo trạng đã tương thích, thỏa đáng? Có lẽ vì vậy mà một trong những kiến nghị của luật sư phía bị hại là cơ quan tố tụng phải xác định tỷ lệ thương tích của cháu Vân An trước khi cháu tử vong. Về vấn đề này, Hội đồng xét xử Tòa gia đình và người chưa thành niên Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nhận định việc xác định tỷ lệ thương tích là bắt buộc theo quy định của Bộ luật tố tụng hình sự. Do Hội đồng giám định chưa giám định tỷ lệ thương tích của bị hại nên, Hội đồng xét xử xét thấy cần thiết phải hoãn phiên tòa, trả hồ sơ để điều tra bổ sung, để giám định tỷ lệ thương tích của bé Vân An vào các ngày 7, 10, 11 và 12 tháng 12 năm 2021. Chương trình của chúng tôi đến nay đã hết. Quý vị nhớ like, share và nhấn nút đăng ký kênh để nhận video mới nhé. Xin cảm ơn.